Xin chào tất cả các bạn và chào mừng các bạn đã trở lại với Việt Guns Lovers, câu lạc bộ những người Việt yêu súng. Mình là MC Gấu Trúc. Chào mừng các bạn đã trở lại với Việt Guns Lovers. Nhớ like và subscribe ngay bây giờ để theo dõi những video tiếp theo nhé. Ngày hôm nay mình sẽ tìm hiểu thêm với khẩu súng này là khẩu súng Gamo Urban đạn .22 caliber. Như là video trước Gấu đã mở hộp, thì hôm nay á, mình đến đây để lắp ráp và chuẩn bị bắn thử khẩu súng. Thì thường là Gấu dùng những cái tool này, nhưng mà riêng về hãng Gamo thì họ dùng cái đầu vít sao chứ không dùng những cái đầu vít thường, nên mình cần phải dùng cái tool này để mà mình có thể lắp ráp ống nhòm. Và đây là đạn của nó ha, .22 caliber, 500 viên trong hộp này nhé. Và mình sẽ dùng cái loại đạn này 5.5mm. Và đây là ống nhòm cần thiết cho khẩu súng này, thì cũng của hãng Gamo luôn. Và cái size của nó là 3:9/40 để cho mình có thể nhắm một cách chính xác hơn. Và nó có luôn cái đầu để cho mình có thể nhắm vào ban đêm, hai cái nắp để cho mình có thể nhắm vào ban đêm. Khẩu súng này đó, mình có thể bắn được 900 feet per second, tương đương với 21 đến 22 foot pound energy. Nhưng mà đó, với cái loại đạn nhẹ nhất thì mình mới có thể lên được tới tốc độ đó. Còn nếu mình muốn bắn chính xác hơn thì mình chỉ có thể lên tới được là 730 foot per second. Và cái mức đề nghị của họ có ghi ở đây cho chúng ta là 232 bar, tức là 3365 psi là tối đa. Nhưng mà đó, nếu mà mình muốn bắn được khoảng 50 viên trong một bình hơi này, còn nếu mình muốn chính xác hơn đó thì mình chỉ nên lên đến 195 bar mà thôi, thì mình sẽ chỉ bắn được 30 đến 33 viên, nhưng mà cái độ chính xác nó lại chính xác hơn rất là nhiều. Diện tích của bình hơi này đó là 103 cm khối, là chúng ta có thể cho khẩu súng nó có thể rất là nhẹ, và chúng ta có thể bơm bằng bình hơi tay. Bình hơi tay thì nó tiện lợi hơn cho chúng ta, cho những người mà mới bắt đầu tìm hiểu về PCB, họ chưa cần thiết để mua cái bình hơi rất là tốt, bình hơi mà dùng để bơm thật nhiều ha. Rồi giá tiền của nó thì khoảng 400 đô. Giá tiền tốt, nhưng mà cái sức mạnh nhất định là nó sẽ có ở trong cái giá tiền đó. Phía sau của chúng ta là một cái miếng đệm giật lùi và màu xanh của Gamo. Có nghĩa là gì các bạn biết không? Tại sao những cái video trước nếu các bạn lục lại sẽ thấy là màu đỏ hoặc là màu đỏ cam, thì hãng Gamo, cái đó là một cái dấu hiệu của hãng Gamo. Màu xanh means go for hunting, có nghĩa là tốt cho việc săn bắn, còn màu đỏ là thuộc về thể thao nhé. Miếng đệm giật lùi này á, thì thực sự ra khẩu súng này không hề có một chút cái sức mạnh giật lùi nào, nó rất là êm cho nên nó không có giật rất mạnh. Nhưng mà cái gác này đó, khi mà chúng ta gác vào vai rất là vừa vặn, và chúng ta có thể bắn một cách chính xác, không bị rung tay hay gì hết. Đó là một cái lợi nữa cho miếng đệm này. Và nhựa của Gamo là nhựa rỗng nhưng mà rất là cứng, khó có thể nào làm cho nó bể được. Vì vậy cho nên là nhựa rỗng cho nên nó rất là nhẹ. Khẩu súng này to như vậy, ngay cả ống nhòm luôn chỉ mới có 4 kg mà thôi. Và khẩu súng này là một hãng rất là nổi tiếng của Mỹ, nhưng mà là thuộc về Tây Ban Nha nhưng lại được sản xuất tại Anh nhé. Cho nên là cái chất lượng của nó thì chúng ta không thể nào mà chối từ được hết. Rồi, đây là cái ống nhòm. Đây là những cái rãnh để họ cho chúng ta để lắp ống nhòm. Đây là băng đạn. Và đạn này, cái súng này thì không hề tự động, cho nên là chúng ta phải sau mỗi viên chúng ta phải lên đạn. Và cái điểm cộng của cái súng như vậy có nghĩa là nó rất là chính xác. Và đây là cái đồng hồ. Cái đồng hồ áp suất của nó, đồng hồ PSI. Và chúng tôi đã fill sẵn lên tới cái mức cần thiết là 232 rồi. Và chúng ta đã sẵn sàng để bắn nó. Còn đây là băng đạn của súng nè. Và khi chúng ta muốn lấy nó ra đó thì chúng ta phải gạt cái này để lấy nó ra. Băng đạn này chúng ta có thể chứa được tới 10 viên ha. Rồi và là một cái răng đạn hít, cho nên chúng ta chỉ cần bỏ nó vô, chỉ cần đúng chiều bỏ nó vô là nó sẽ tự hít vào.
Rồi gạt cái này lên để lên đạn. Rồi còn cái đầu này, cái nòng súng, các bạn có thể thấy được màu đỏ ở trong này. Nó là cái sự hỗ trợ của hệ thống Whisper Fusion của Gamo, giúp cho âm thanh có thể có thể xuống tới cái mức tối đa rất là nhẹ và không có bị ồn, giúp cho chúng ta không có làm sợ những con thú khác khi mà chúng ta săn bắn. Khẩu súng này đạn .22 caliber, có nghĩa là chúng ta có thể bắn chết được một con heo rừng size medium, nhưng mà với điều kiện là phải bắn vào đầu nha, tại vì bắn vào thịt nó thì không có xi nhê gì hết. Rồi cái cò của nó là cò CAT của Gamo, tức là nó có hệ thống cò đôi. Mình phải gạt cái này lên thì đạn nó mới đẩy lên và cho chúng ta bắn được. Sau đó thì chúng ta mới có thể bóp cò. Còn nếu mà lóc lại thì chúng ta gạt như vậy là lóc lại, như vậy là mở ra để chúng ta có thể bắn được. Ok, đó là sơ sài về khẩu súng này. Cái tay cầm họ cũng có những miếng đệm cho chúng ta ở đây và ở đây, rất là êm, nhưng mà lại rất là rít cho chúng ta giữ lại. Lỡ mà chúng ta có săn bắn vào mùa lạnh thì bao tay của chúng ta cũng không có trượt tới trượt lui ha. Đó. Khẩu súng rất là vừa tay, cho dù là hơi nặng cho chị em phụ nữ nhưng mà cũng rất là vừa tay, nếu mà săn bắn là tuyệt vời. Và trong cái dòng súng hơi mà dùng đạn chì .22 để săn bắn thì cái súng này được đánh giá là một trong những cây súng vừa tay nhất và chính xác nhất của hãng Gamo. Rồi, bây giờ chúng ta đến với video kế tiếp để chúng ta thử bắn nha. Gấu sẽ cố gắng bắn thật là nhiều những cái mục tiêu để cho các bạn được thưởng thức nhiều hơn nhé. Ok, nhớ like và subscribe Việt Guns Lovers để theo dõi những video kế tiếp nhé. Bây giờ Gấu sẽ đi bắn cho các bạn coi nha. Xin chào, hẹn gặp lại.